Clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu về giao diện phần mềm Baumew, cách đưa chi tiết vào phần mềm, cách tạo phôi và góc tọa độ cũng như cách lưu dữ liệu project lại. Trong phần giao diện của Baumew thì mình có phía trên là thanh ribbon chứa các tab để mình truy cập vào các đường chạy giao, tạo phôi, tạo góc tọa độ. Phía bên phải là thanh view để mình truy cập vào các hướng nhìn 3D, hướng nhìn 2D hoặc là thể hiện chi tiết ở dạng khung dây. Bên tay trái là thanh Explorer chứa tất cả các thông số của đường chạy giao, và phía dưới này là thanh trạng thái. Còn ở giữa và rộng nhất là cái không gian làm việc với cái chi tiết mà mình cần gia công. Thì để bắt đầu mình sẽ đưa cái chi tiết cần gia công vào. Ở đây mình chọn File, Import và Example. Cái thư mục Example này nè, nó đã được cài chung với bộ cài của Baumew rồi, và tất cả các máy đều có. Baumew thì hỗ trợ mình import hầu như tất cả các chuẩn 3D của các phần mềm thông dụng. Thì ở đây mình sẽ đưa vào chi tiết là Speaker Core, mình sẽ cuộn xuống tìm chi tiết đó, hoặc là mình gõ tên chi tiết đó vào. Thì đây là chi tiết mình vừa mới đưa vào ha, thì nó sẽ được thể hiện ở trong cái phần model trên File Explorer. Để chọn các hướng nhìn của chi tiết này thì mình sẽ vào phần View. Ở đây có 6 hướng nhìn 2D và các hướng nhìn 3D ở đây. Thì ở đây mình thể chọn là Top nè, hoặc là Left nè. Đó. Ngoài ra mình còn có thể sử dụng View Queue để mình chọn các hướng nhìn. Mình chỉ click vào cái hướng nhìn mà mình muốn thôi. Hoặc là mình có thể sử dụng bằng cách mình chọn nhấn các tổ hợp phím tắt Control và các phím số, ví dụ như Control 1, Control 2, Control 3, Control 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ở đây mình trả về hướng nhìn Control 3 ha. Rồi. Và mình còn có thể chọn các hướng nhìn này trong thanh view này, ví dụ như các hướng nhìn 2D nè và các hướng nhìn 3D. Hoặc là mình đổi cái qua ở dạng khung dây để mình dễ làm việc hơn. Để bắt đầu gia công thì mình sẽ tạo phôi và góc tọa độ gia công theo đúng ý mình. Đây mình sẽ tạo phôi đầu tiên và tab Home trên thanh ribbon, chọn Block. Ở đây mình sẽ chọn kiểu là Box và chọn là Global Transform cho phần mềm tính phôi tự động. Thì cái kích thước của phôi này mình hoàn toàn có thể chỉnh sửa được bằng cách là mình nhập thêm số vô, hoặc là mình gõ cộng 5 khi mình muốn thêm 5mm ở phần trên cùng của phôi, gõ Enter và Accept. Thì để mình nhìn từ bên hôm qua, mình thấy ở đây phôi được tăng thêm 5mm rồi. Phần còn lại là mình sẽ đổi lại cái góc tọa độ theo đúng ý mình. Mình chọn Create Toolpath nè, Create Workline nè, và mình chọn là Position on Block. Mình chỉ click vào cái điểm mà mình muốn ở đây. Và sau khi mình tạo thì trong phần Workline này sẽ tạo thêm một cái góc tọa độ là mình vừa mới tạo nè. Mình có thể đặt tên nó lại và kích đúp vào cái biểu tượng góc tọa độ này để activate nó lên. Đây là cái hướng giá mà mình mong muốn ha. Và mình có lưu cái project này lại, mình chọn File, Save và mình chọn vào một cái folder mong muốn. Ở đây mình sẽ chọn là ví dụ như Desktop và mình chọn là Sample và bấm Save. Để qua cái video tiếp theo mình có thể làm việc tiếp với cái file này ha. Rồi, xin chào mọi người.